Xin chào tất cả anh em. Thì hôm nay mình quay trở lại clip với một số ít đồ nghề ha. Thì anh em xem có món nào phù hợp thì liên hệ mình để đặt hàng. Đầu tiên là một cái mã số 1, đó là một cây thước kẹp của Mito Toyo. Đây, Mito Toyo nha anh em. Nó cây thước này có chiều dài là 15 cm. Đó, đây này, tại mình muốn lấy nét cho anh em xem cho nó rõ, mình cứ lấy nét ở dưới không à. Đó, đây. Thước này còn rất là đẹp nha. Đó, mặt trước mặt sau, đo sâu và đo trong đo ngoài. Cái này là mình bôi dầu và quạng lên để giữ cho nó khỏi bị sét. Ở đây mình sẽ chiếu cho anh em coi cái mỏ cặp của nó. Cái thước này thì nó rất là quan trọng, cái mỏ cặp, tại vì nó có một cái vấn đề thì nó sẽ đo sai với kết quả. Đây cái mỏ dưới này, nói chung hai cái mỏ này rất là khít, không có vấn đề gì hết. Thì giá của cái cây thước kẹp này là 450 ngàn. Đây, mặt trước mặt sau. Đó, và đây là cái đo sâu. Rồi mã số 1 là 450 ngàn cho một cây thước kẹp. Tiếp đến cái số 2. Số 2 có giá 800 ngàn. Đây là một cái mỏ hàng xô 300W điện 100V. Đây cái đầu hàng thì nó lớn hơn cái ngón tay cái của mình luôn, rất là nóng. Và ở đây nó có công tắc nữa nha, điện 100V nha anh em. Cái này thì rất là nóng, độ nóng nó lên tới hơn 200 độ C, hơn 200, có khi là hơn 300 luôn. Đó, thì cái này có giá là 800 ngàn. Rồi tiếp theo là cũng cái mỏ hàng mã số 3 là một cái mỏ hàng của hãng hình như cũng Sure luôn, đúng rồi, Sure, điện 100V, công suất 100W. Đây, đầu bằng đồng nha. Cái này dây zin, tất cả đều là zin, rất là nóng. Mình đã test tất cả mỏ hàng ở đây mình bán thì mình đã test rất là nhanh nóng và chạy trì rất là tốt. Thì cái mã số 3 có giá là 250 ngàn. Tại vì bây giờ mình không có điều kiện mình thử lại cho anh em xem trên clip, với lại là nó rất là nóng, nó sinh những nhiệt rất là lớn nên mình không có thử. Rồi cái món số 4 là một cái mỏ hàng điện 100V, công suất 60W, có giá là 200 ngàn. Dây zin, tất cả đều zin và hoạt động tốt ha. Đó, rất là đẹp, của hãng Hako. Cái này của Hako. Đây, đầu đồng. Rồi tiếp đến cái mỏ hàng số 3 là một cái mỏ hàng điện tử điện 100V, công suất có 30W thôi. Thì cái này để anh em hàng điện tử nó không có bị nóng quá nhiệt mà nó dẫn tới hư mạch của mình. Cái này nó nóng rất là tốt nha, nó chạy rất là tốt, cái sức nóng của nó chạy trì rất là tốt. Đây, một 30W. Đó, đầu rất là nhỏ để anh em hàng điện tử. Đầu lớn thì anh em sẽ không hàng được, nó sẽ hư mạch. Rồi tiếp theo món thứ 6 là một cây kéo của Nhật. Cái này thì nó không có để, nhưng mà mình cảm nhận là cái thép này cầm vô thì nó chắc chắn nó không phải là của Trung Quốc rồi. Đây, lưỡi kéo rất là bén, rất là đẹp, thép kéo nhà bếp nha anh em. Đây là đồ khui nè, đây mình sẽ thử cắt cho anh em xem. Đó, nó rất là bén. Cái này có giá là 250 ngàn nha anh em. Đó, tổng lại. Tiếp theo cái mã số 7 và số 8 là hai cây vít đóng, một cây 6 ly và một cây 8 ly. Đây, giá đây, cây 6 ly này là nó xài cái mũi vít mà anh em hay dùng cho mũi khoan á, hay dùng cho máy bán vít á. Mũi vít ở đây là 6 ly 3 của hãng Vecel. Đây, của hãng Vecel nha. Đó, hoạt động rất là tốt. Cái này nó dính ấy là do mình ấy nhớt vô để nó trơn tru thôi. Đó, cái mũi vít này là anh em có thể xài cái mũi vít bắn vít á, xài cho máy khoan pin, máy bắn vít của máy pin. Đây, đầu bằng, chốt gài cũng được. Anh em mua cái loại 6 ly này nói chung dễ mua lắm, 6 ly này mũi vít đóng xài 6 ly. Cái này thì nó gọn nhẹ, anh em xài gia đình ok. Mã số 7 giá 350. Đó thì đây cái số 8 này thì nó sẽ là cái mũi 8 ly.
cũng của Viettel luôn đây. Mỗi ngày anh em ra tiệm mấy tiệm phụ tùng, mấy tiệm bán đồ nghề bình thường ở Việt Nam bán rất là nhiều mũi vít đóng 8 ly. Cái này là đuôi 8 ly đầu 1/2 nha, cái kia không rút đầu ra được. Đó, của Viettel luôn. Giá là mã số 8 là 500.000. Tiếp theo mã số 9 là một cái xẹn của Nhật. Đây, xẹn này thì nó không gập vào được nha anh em. Đó, nó có nhiều chữ nhiều kiểu mà mình đây, xẹn đào đất bình thường quá. Đây nó có một cái la bàn mà chắc nghĩ la bàn này nó hư rồi, nên là mình bán giá là 200.000. Đó, có chiều dài là khoảng 30 cm. Đây, chiều dài là 30, ngang là 10 và phần lưỡi là 12. Đó, giá là 200.000. Tiếp theo cái số 10 là một cái cần tự động 1/2 của Đài Loan xuất qua thị trường Nhật. Cái này thì cái kiểu nó độc lạ thôi nên mình mới lấy về mình bán ha. Tại vì anh em đây nó xài cái nút bấm thì mới đảo chiều, chứ nó không xài cần gạt như mấy cái kia. Anh em muốn đảo chiều anh em bấm ở đây, nó độc lạ nên là mình lấy về mình bán, kiểu của Đài Loan. Cái này dính dơ nha. Đó, cái này là dính dơ. Đó, có giá là 250.000 của Đài Loan nha anh em. Đây có nút bấm khóa rau khẩu luôn. Rồi. Tiếp đến cái mã số 11 là một cái cây dao dành cho người thuận tay trái, cây dao ghép cành. Đó, đây nguyên bản của nó đây. Chiều dài bên ngoài là 27. Đây 27. Còn bên trong là lưỡi là dài chắc có 12 quá, 13 cm. Đây, của Nhật nha. Cái này dành cho người thuận tay trái nha anh em. Tay trái là khi mà cầm như vậy thì nó mình mới ấn vô cái cây hoặc là một cái gì đó mới được, mình cầm như vậy. Tay phải thì mình không xài được tại vì nó nghịch tay lắm. Lưỡi nguyên zin, không có mẹ, rất là bén. Nói chung cây này rất là bén và để nguyên vậy là xài thôi, còn anh em thích thì có thể vệ sinh lên. Rồi, giá của nó là 200.000. Mã số 12 là một cái cần tự động 3/8, giá 180.000 của Đài Loan luôn, rồi auto của Đài Loan xuất qua thị trường Nhật ha. Đó, giá 180.000, có đầu khóa khẩu. Đó. Rồi, tiếp theo cái mã số 13 là một bộ vít thử điện của Viettel. Ở đây nó sẽ thiếu 2 đầu nha, thiếu 2 đầu. Đây, ở đây nó sẽ để là nó thiếu 2 đầu lục giác cái gì ạ. Nhưng mà ở đây thì mình đã lựa cho anh em đủ 4 đầu rồi, 4 đầu cơ bản, 2 cái dẹp và 2 cái ba ke lớn nhỏ. Bây giờ mình sẽ thử. Coi, lấy cái quạt ra cho được. Thôi để đó đi, để anh quay qua đây. Bây giờ mình sẽ thử anh em xem. Đó, anh em thấy không, cái điện nó sáng lên nè. Đó, hoạt động bình thường nha anh em. Rồi. Bộ tôi vít này có giá là 250.000, gồm có 5 đầu, 4 đầu cơ bản mình xài rồi, đầu kia chắc chẳng xài đâu. Rồi tiếp theo nữa cái mã số 15 là một cặp dây kìm kẹp mát, cặp kìm kẹp mát của máy Hàn. Cái cặp này chịu được tới 300A nha anh em, của Nhật hết, 2 cái, gồm có đầu dây nè. Đây, dây dài 2,5 m, 2 m chứ dây dài 2 m. Để mình đo được cái dây. Đường kính dây ngoài là 10 ly, còn cái đầu này là 10 ly luôn. Đó, cái này đầu này 10 ly nha anh em,
10 ly, đường kính dây ngoài là 10 ly, chịu tải là 300A. Đây là một cái kẹp mát nè, anh em hàng anh em kẹp mát ở đây thì về anh em cắt mở hai lục giác này, cắt cái khúc này đưa vô thôi, tại mình làm biến là đó. Đây là kẹp, anh em kẹp kìm hàng, kẹp que hàng vô rồi hàng. Hai cái này là một cặp, nó mình tháo trong máy hàng lớn của Nhật ra, máy nó thì cặp này chịu tải lên tới 300A. Thì ngoài thông số nó cũng có đề của Nhật hết. Cái này bằng đồng nha, một mặt đồng một mặt bằng sắt để tăng cái độ cứng. Đó, anh em có thể thấy hai cái màu, đây màu đồng đó của hãng Sanritsu. Hãng này thì chuyên sản xuất đồ hàng rồi. Cặp này có giá là 900.000. Mã số 15. Mã số 16 là một cái bóng đèn có công tắc của Nhật, dây dài 3 hay 5 mét gì đó, mình làm biến đo quá. Thì đây nó có chụp bảo vệ, nó xài đuôi bóng thông dụng, điện 100V, ánh sáng màu vàng. Đó, đây này, tại vì mình trời mưa mình không có kéo ồn ép vô được. Đó thì anh em mình ở đây mình sẽ kiếm một cái bóng sơ cua cho anh em. Đó là khi mà anh em thích xài bóng 100, không thích thì anh em có thể mua bóng 200 vào xài bóng bình thường ở ngoài tiệm điện á, đuôi thông dụng ở Việt Nam. Đây đó, ở đây có công tắc nha, anh em cắm điện vô là bấm công tắc đây nó mới sáng được. Đó, cái này thì cả bóng cả đèn thì có giá là 250.000. Rồi tiếp theo thì ở đây mình sẽ có 4 con dao Thụy Sĩ. Đây 4 con Thụy Sĩ, để mình để xuống đất cho anh em dễ hình dung. Ở đây có 4 con Thụy Sĩ ha. Thì đây mình bán cái giá là 180.000 một con. Anh em về có nhu cầu xài về rọc dao, rọc bao hay rọc thùng, rọc giấy này kia. Đây, cái này là lưỡi nó qua sử dụng rồi nha anh em, nên là nó sẽ không có đẹp như là hàng kia. Hàng này bán thanh lý có 180.000 con à. Đó, mặc dù lưỡi nó qua sử dụng rồi nhưng nó rất là bén. Đó, ở đây vỏ cái màu xanh này nó bị bể xíu nữa. Đó, anh em nào mà lấy hết 4 con này thì giá là 600 ha. Lấy 4 con thì giá 150 một con. Đó, coi như là bao dao rọc giấy, nó rất là bén, lưỡi nó qua sử dụng rồi nè, bên nước ngoài họ mài rồi. Đó, hai con này giống nhau, con lớn con nhỏ. Nói chung anh em có thể bỏ bóp cái này cũng được, không có vấn đề gì. Rồi anh em nào thích món nào thì liên hệ mình để đặt hàng ha. Rồi xin cảm ơn tất cả anh em.